Trái đất của chúng ta được bao phủ bởi 70% là nước, nhưng trong đó có đến 97% là nước mặn và chỉ có 3% còn lại là nước ngọt. Tuy nhiên, ở thời đại công nghiệp hóa hiện đại hóa, ô nhiễm nguồn nước đã trở thành vấn đề không chỉ ở các nước phát triển mà đặc biệt nghiêm trọng ở các nước đang phát triển do việc bảo vệ môi trường chưa được quan tâm đúng mức. Tại Sinopec, ngoài việc luôn phát triển nâng cao chất lượng sản phẩm, chúng tôi luôn quan tâm tới việc bảo vệ môi trường theo các quy định hiện hành của nhà nước Việt Nam và cam kết lợi ích cho mọi khách hàng. Quy trình xử lý nước thải của Sinopec với tổng công suất 4.000 m3 trên ngày đêm. Nước thải được xử lý bằng sự kết hợp hiệu quả các phương pháp xử lý cơ học, hóa lý và sinh học. Trong đó quá trình hóa lý là trọng tâm với tổng công suất chiếm tới 85% toàn hệ thống. Tại hệ thống xử lý nước thải của Sinopec, nước thải được chia làm hai loại bao gồm nước thải sinh hoạt và nước thải công nghiệp, đi theo hai đường ống hệ thống khác nhau và phương pháp xử lý cũng khác nhau để có thể xử lý một cách tối ưu nhất. Nước thải sinh hoạt được xử lý bằng phương pháp sử dụng công nghệ sinh học. Phương pháp này dựa trên cơ sở hoạt động của vi sinh vật để phân hủy các chất hữu cơ gây ô nhiễm. Về nguyên lý hoạt động, nước thải sinh hoạt sẽ được thu về bể chứa. Tại giai đoạn này, nước thải sẽ đưa qua 3 bể kỵ khí anoxic. Tại đây, các vi sinh vật kỵ khí sẽ chuyển hóa nitrat có trong nước thải thành khí nitơ, là khí vô hại với môi trường trong điều kiện không cung cấp khí oxy. Giai đoạn thứ hai, nước sẽ đi qua 2 bể hiếu khí Aerotank. Khác với quá trình kỵ khí, thì đây là quá trình sử dụng các vi sinh vật hiếu khí để phân hủy các chất hữu cơ có trong nước thải ở điều kiện cung cấp oxy liên tục. Tại đây, các chất hữu cơ COD, BOD bị chuyển hóa thành các chất khí như metan và CO2. Cùng với đó là quá trình tổng hợp sinh khối của vi sinh. Các vi sinh sử dụng các chất vi lượng trong nước thải để phục vụ hoạt động sống của chúng, đồng thời sinh trưởng tăng khối lượng bùn hoạt tính có trong hệ thống xử lý. Sau quá trình xử lý sinh học, bùn hoạt tính cần được tách ra khỏi nước thải để bắt đầu quá trình xử lý tiếp theo. Bể lắng sinh học được dùng để tách bùn hoạt tính. Tại bể lắng, xảy ra quá trình lắng tách pha và giữ lại phần bùn hoạt tính. Bùn sau khi lắng được bơm tuần hoàn một phần về bể hiếu khí và bể kỵ khí để hoàn lưu tái sử dụng. Sau công đoạn xử lý nước thải bằng công nghệ sinh học, nước được đưa từ bể thoát cuối về bể chứa chung để qua công đoạn xử lý tiếp theo. Để quá trình xử lý nước thải sinh hoạt hoạt động, chúng ta không mất quá nhiều nhân công mà chỉ cần bơm rỉ mật định kỳ để làm thức ăn và tăng mật độ vi sinh có trong bể. Bể hiếu khí, kỵ khí cũng được Sinopec thiết kế với thể tích vừa đủ để có thể tối ưu diện tích chung, cùng với hệ thống đường ống được thiết kế đặc biệt, giảm tối đa sự tắc nghẽn. Với công suất 3.400 m3 trên ngày đêm, nước thải công nghiệp tại Sinopec được xử lý bằng sự kết hợp hiệu quả các phương pháp xử lý cơ học và đặc biệt là phương pháp hóa lý. Giai đoạn đầu, nước thải sẽ được đi qua bể xử lý sơ bộ, dẫn qua lưới chắn để giữ lại rác, dầu mỡ nổi trên bề mặt. Các chất thải này cũng được vớt bỏ thường xuyên để giảm thiểu mức độ ảnh hưởng tới các công đoạn xử lý phía sau. Nước sau đó sẽ được đưa về bể chứa chung đặt phía dưới khu xử lý nước thải nhằm gia tăng tối đa thể tích của bể và tiết kiệm diện tích cảnh quan cho công ty. Tiếp theo, nước sẽ được hệ thống 3 máy bơm công suất lớn bơm lên bể keo tụ với những phản ứng của các hóa chất xử lý nước thải chuyên dụng. Tại Sinopec có tới 10 tanh pha hóa chất để phục vụ cho quá trình xử lý nước thải. Mỗi tanh có chức năng khác nhau và đều được thiết kế bằng vật liệu composite chống ăn mòn rất tốt. Tại các bể phản ứng keo tụ tạo bông đều có các hệ thống khuấy với tốc độ khuấy đã được các chuyên gia tại Sinopec tính toán và đưa ra cho phù hợp nhất. Tại đây, Fe2SO4, vôi CaOH, N2S và NaOH được châm vào với khối lượng vừa đủ để keo tụ các chất rắn lơ lửng, kim loại nặng, độ màu và một phần phốt pho còn sót lại trong nước. Bể cuối cùng của quá trình keo tụ tạo bông, nước sẽ được châm thêm polymer. Polymer là chất trợ lắng làm cho bông bùn to hơn, dễ lắng hơn trước khi đi qua bể lắng hóa lý. Tại bể lắng hóa lý xảy ra quá trình lắng tách pha, bùn sau khi lắng được bơm về bể chứa bùn, còn lại nước thải từ bể lắng tràn được chảy qua bể điều hòa. Tại đây, nước thải được sục khí và châm thêm H2SO4 để hòa trộn và pH được kiểm soát ở mức 7 đạt độ trung hòa. Công đoạn cuối cùng, nước sẽ được hai máy bơm vào highlight, tanh khử khuẩn AC filter và làm mềm softener để đạt tiêu chuẩn QCVN 40-2011 Bộ Tài nguyên và Môi trường cột A trước khi được đi ra bể chứa cuối và xả thải định kỳ. Ngoài ra, còn có hệ thống xử lý các chất thải được tạo ra bởi quá trình xử lý nước thải. Tại hệ thống ép bùn của Sinopec với công suất 8.000 kg trên một ngày đêm, bùn sau khi được gom từ bể lắng sang bể chứa bùn sẽ được máy ép 2 tầng, tách nước nhằm tiết kiệm diện tích bề mặt trước khi được thu gom và xử lý định kỳ.
Nhà điều hành là nơi làm việc điều hành toàn bộ hệ thống xử lý nước thải thông qua hệ thống điều khiển được lập trình với các chế độ tự động, bán tự động, thủ công, và tất cả các hệ thống đều được kết nối tới phòng quản lý chung của công ty. Mỗi thiết bị điều khiển đều có tác nêm riêng để đơn giản hóa thao tác trong quá trình vận hành và bảo trì bảo dưỡng. Việc hệ thống nước thải tại Sinopec được tách rời nước thải sinh hoạt và nước thải công nghiệp làm cho hiệu suất xử lý cao hơn so với việc xử lý chung. Hệ thống cũng được thiết kế đơn giản nên việc duy trì hệ thống vận hành dễ dàng, tiết kiệm nhân công và chi phí bảo dưỡng thấp. Cùng với đó, Sinopec sử dụng phương pháp hóa lý làm trọng điểm nên việc xử lý nước thải diễn ra nhanh hơn so với các phương pháp khác, tránh được sự ùn ứ nước thải tại trong công ty. Với lý tưởng sẽ trở thành một trong những công ty hàng đầu về công nghệ, Sinopec luôn cố gắng cải thiện để mang đến sản phẩm tốt nhất cho khách hàng. Bên cạnh đó, chúng tôi vẫn luôn hoàn thiện hàng ngày để quan tâm tới môi trường làm việc, đời sống của công nhân viên tại công ty hơn. Cùng với đó, luôn thực hiện đúng các quy định hiện hành của nhà nước Việt Nam đưa ra. Đây luôn là điều Sinopec coi là tiên quyết để tạo ra một công ty phát triển vững bền.